Điều gì sẽ xảy ra khi bạn du hành không gian mà không mặc đồ bảo hộ? Tạo hóa đã ban cho con người bộ óc để có thể phát minh ra những thứ phi thường như vệ tinh, tàu vũ trụ, trạm quốc tế và tỷ tỷ những thứ đang phục vụ bạn trong cuộc sống. Để có thể làm được những điều phi thường đó là cả một quá trình tìm tòi, học hỏi, phát triển và làm đi làm lại hàng nghìn, hàng triệu lần mới có thể thành công. Nếu những ý tưởng này mà bạn nói ra hơn 100 năm trước thì chắc chắn bạn sẽ bị coi là điên. Điển hình của cái sự điên này là nhà bác học Nikola Tesla. Ông sinh ngày 10 tháng 7 năm 1856 và mất ngày 7 tháng 1 năm 1943, là một nhà phát minh, nhà kỹ sư điện, kỹ sư cơ khí, người Mỹ gốc Séc Bi. Ông được biết đến nhiều nhất vì những đóng góp của mình để thiết kế ra hệ thống dòng điện xoay chiều, cung cấp dòng điện xoay chiều hiện đại hay sóng radio, vân vân và mây mây. Người ta đã gọi ông là bác học điên, mà có thể ông cũng là điên thật khi cả cuộc đời ông không lấy vợ mà tuyên bố mình yêu một chú chim bồ câu. Đéo tin. Đấy là câu chuyện của những nhà khoa học, những thiên tài. Quay trở lại câu hỏi của chúng ta ngày hôm nay. Thử tưởng tượng bạn là một nhà du hành đang khám phá vũ trụ bao la thì bất ngờ bị hất văng ra khỏi khoang tàu vũ trụ không đồ bảo hộ. Bạn sẽ sống sót được trong bao lâu? Cơ thể bạn sẽ biến đổi như thế nào? Theo Life Science, điều đầu tiên cần lưu ý là nhiều cảnh trong phim Hollywood về tình huống này đã bị thổi phồng để cho bộ phim thêm phần hấp dẫn. Theo đó, trong phim, một số người không mặc đồ bảo hộ khi ra ngoài vũ trụ sẽ bị phát nổ hoặc chết cóng ngay lập tức. Thực tế những gì xảy ra sẽ tương tự nhưng không tới mức như vậy. Mặc dù chúng ta hầu như không nhận thức được điều này trong cuộc sống hàng ngày, nhưng cơ thể con người khi sống ở trên trái đất liên tục chịu áp lực từ bầu khí quyển. Những áp lực bên trong cơ thể chúng ta sẽ đẩy ngược trở lại để duy trì sự cân bằng. Tuy nhiên, vì không gian ngoài vũ trụ là trạng thái chân không, nên nó sẽ không có áp suất khí quyển như trên trái đất. Do đó, nếu bất ngờ nhảy ra ngoài vũ trụ không gian mà không có sự bảo vệ của bộ quần áo bảo hộ, cơ thể con người sẽ rơi vào trạng thái giải nén đột ngột. Giả thuyết về cơ thể con người sẽ nổ tung khi ngoài không gian trong các bộ phim có liên quan đến tình trạng giải nén đột ngột này. Tuy nhiên, theo các báo cáo trên GME Science, da người rất linh hoạt và mạnh mẽ. Vì vậy, nó có thể giãn nở theo áp lực mà không làm bùng nổ các mô và cơ quan nội tạng quan trọng. Ít nhất là nó giữ cho ruột của bạn không bị trôi ra ngoài vũ trụ. Trời ghê chưa? Ghê chưa? Tuy nhiên, ảnh hưởng của việc giải nén đột ngột là không hề nhỏ và nó gây ra sự đau đớn khi nước trong cơ thể bốc hơi nhanh chóng trong các mô, áp lực từ tim hay áp lực lên cơ hoành do sự giãn nở của không khí trong ruột. Chưa kể, việc giải phóng không khí đột ngột từ phổi có thể gây ra tổn thương cho các mô trong phổi và đường thở. Một số quan điểm cho rằng nếu bất ngờ bị quẳng ra ngoài vũ trụ nên cố gắng nín thở để tranh thủ khoảng thời gian ngắn ngủi này để xử lý sự cố và tìm lối trở lại vào bên trong khoang tàu vũ trụ. Tuy nhiên, đây có thể gọi là một hành động ngu xuẩn. Bởi vì khi nín thở ở ngoài vũ trụ, bọt khí sẽ xâm nhập vào máu và sẽ di chuyển nhanh lên não, gây ra hiện tượng đột quỵ hoặc vỡ phổi do sự thay đổi áp lực. Nhưng ngay cả khi không nín thở, người đó cũng sẽ sớm hết oxy. Nếu may mắn, có thể bạn sẽ có ý thức trong khoảng 15 giây để chiêm ngưỡng vũ trụ bao la bát ngát, vì ngay sau đó bạn sẽ mất ý thức và trong khoảng 2 phút, các cơ quan của toàn bộ cơ thể sẽ bị thiếu oxy và chết. Trong quá khứ, đã có một số trường hợp tai nạn đã xảy ra khi cơ thể con người ở trong tình trạng tiếp xúc với môi trường chân không hoặc bị giải nén đột ngột. Vào năm 1965, một tai nạn đã xảy ra tại trung tâm vũ trụ Johnson khi một kỹ thuật viên bước vào buồng chân không đã vô tình được bật. Anh bất tỉnh sau khoảng 12 đến 15 giây. Sau 27 giây, bên trong buồng chân không được điều áp trở lại giúp cho kỹ thuật viên này tỉnh lại. Mặc dù anh chàng này đã bị mất vị giác khoảng 4 ngày sau tai nạn, nhưng cơ thể sau đó đã hồi phục một cách an toàn.
Tiếp tục, trong một vụ tai nạn năm 1982, một kỹ thuật viên đã tiếp xúc với môi trường áp suất thấp chỉ tương đương 3,6% áp suất khí quyển trong 1 phút. Sự cố khiến da của anh chuyển sang màu xanh và bị chảy máu trong phổi. Người đàn ông này sau đó đã hồi phục an toàn sau vụ tai nạn. Một vấn đề khác được đề cập tới khi con người ra ngoài không gian là nhiệt độ. Trong không gian, nhiệt độ bên ngoài khi có ánh sáng mặt trời xấp xỉ 121 độ C và nhiệt độ khi mặt trời khuất bóng là khoảng 157 độ C. Điều này nghe có vẻ khủng khiếp. Tuy nhiên, vì không có không khí trong vũ trụ, nhiệt độ không được truyền đến cơ thể con người qua không khí, cũng không được truyền nhiệt bằng đối lưu. Bức xạ là cách duy nhất nhiệt có thể truyền qua không gian trong vũ trụ. Nhưng cách truyền nhiệt này cần thời gian, do đó con người sẽ chết vì thiếu oxy trước khi chết vì nhiệt độ. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi video. Hãy like, share và subscribe để ủng hộ tinh thần NTV thực hiện những video tiếp theo nhé.